Chào mừng đến với cuộc đào sâu ngày hôm nay. Thực ra thì hôm nay chúng ta sẽ bóc tách một chủ đề tôi nghĩ là vô cùng thú vị và cũng đầy rẫy những nghịch lý. Chúng ta sẽ nhìn thẳng vào hệ sinh thái Ergo, mã token là ERG, ở thời điểm hiện tại là giữa năm 2026. Vâng, một hệ sinh thái mà nếu chỉ nhìn lướt qua thì chắc chắn nhiều người sẽ bỏ chạy ngay lập tức. Chính xác. Kiểu hôm nay chúng ta có một loạt các tài liệu rất đồ sộ để soi kỹ cái dự án này. Từ các báo cáo học thuật của Coinex Academy, rồi dữ liệu thị trường trực tiếp từ Coinlore, tài liệu chiến lược có tên là State of Ergo 2026, cho đến cả những cái phân tích kỹ thuật trên YouTube và dĩ nhiên không thể thiếu những cuộc tranh luận nảy lửa trên diễn đàn Reddit của cộng đồng Ergonauts. Dạ đúng, các nguồn tài liệu này vẽ ra hai bức tranh hoàn toàn trái ngược nhau và nhiệm vụ của cuộc thảo luận này là giải mã cái nghịch lý khổng lồ đó. Chuẩn luôn. Tôi thấy nó giống như cái việc, hình dung thế này nhé. Nó giống như việc chúng ta đi ngang qua một cái nhà hàng mà trên mạng nhận 100% đánh giá 1 sao vì quá ê khách. Nhưng mà nếu vô tình nhìn ra cửa sau của cái nhà hàng đó thì lại thấy toàn các siêu đầu bếp Michelin đang lén lút khuôn vác những cái nguyên liệu đắt đỏ nứt vào bếp. Kiểu, tại sao một dự án vốn hóa siêu nhỏ, thanh khoản thì eo uột, bị đám đông quay lưng mà lại đang âm thầm xây dựng cả một hạ tầng tài chính cho cái gọi là nền kinh tế của máy móc? Một sự so sánh rất là hình tượng. Và để hiểu được cái sự đối lập này thì có lẽ chúng ta nên bắt đầu từ chính cái bề mặt thị trường đi, bức tranh màu đỏ rực. Dạ, đỏ quạch luôn đấy chứ. Tôi đọc báo cáo trên Coinlore và Coinex thì giá ERG hiện tại chỉ lẩn quẩn ở mức 0,21 đến 0,27 đô la, tức là vốn hóa siêu nhỏ, chỉ khoảng 18 đến 22 triệu đô la thôi. Nó bốc hơi hơn 91% so với cái đỉnh 2,5 đô hồi tháng 3 năm 2024 rồi. Thanh khoản một ngày thì cực kỳ mỏng, loanh quanh có 130.000 đến 200.000 đô la. Thậm chí trên sàn MXC, cái công cụ đo lường tâm lý cho ra kết quả là 100% người dùng cực kỳ bi quan. Vâng, 100% bi quan. Nhưng mà mạch ngầm bên dưới lại hoàn toàn khác. Báo cáo phân tích trên YouTube có chỉ ra một cái hành vi rất lạ, đó là kiểu mua có chủ đích. Dù khối lượng rất là nhỏ, giá của nó vẫn tăng đồng đều trên các cặp tiền pháp định. Hoàn, tăng đồng đều nghĩa là sao? Ý là nó tăng cùng một tỷ lệ trên cặp đô la Mỹ, cặp euro và cả bảng Anh mà không hề có một độ trễ nào cả. Wow. Tức là có một hệ thống thuật toán tự động cân bằng lệnh mua trên toàn cầu. Chuẩn luôn. Và nó thậm chí còn vượt mặt xu hướng chung của Bitcoin tới 3,5 điểm. Từ từ đã, chỗ này tôi thấy hơi cấn. Nếu mà thanh khoản mỏng đến cái mức 200.000 đô một ngày đi, cái mức mà một quỹ đầu tư tầm trung vô tình mua mạnh tay một phát là sập nguyên cái sổ lệnh ngay lập tức, thì tại sao các dòng tiền lớn họ không bỏ chạy cho an toàn? Tại sao họ lại phải chia nhỏ thuật toán ra để gom nhặt từng đồng bạc lẻ qua hàng tháng trời như vậy? Thực ra thì những tổ chức lớn này họ không thèm quan tâm đến cái thanh khoản lướt sóng của ngày hôm nay đâu. Họ không mua để ngày mai bán. Họ đang định vị cho 5 đến 10 năm tới. Kiểu tầm nhìn thập kỷ đó hả? Dạ đúng. Cái điều thực sự thu hút họ chính là một sự thay đổi tận lõi đang diễn ra ở cấu trúc nguồn cung của cái mạng lưới này. Nhắc đến nguồn cung, tôi có ghi chú lại ở đây. Hồi tháng 5 năm 2026, mạng lưới Ergo đã chạm cái đáy phần thưởng khối cuối cùng. Chỉ còn đúng 3 ERG được sinh ra cho mỗi khối. Chính xác. Và hiện tại thì hơn 84,7%, tức là khoảng hơn 82,7 triệu trên tổng cung tối đa 97,7 triệu đồng đã được đưa vào lưu thông rồi. Một con số rất lớn. Ý là nguồn cung gần như đã xả hết ra thị trường rồi. Vâng, và đó là bước ngoặt. Hệ sinh thái này đang bắt buộc phải chuyển từ cái mô hình định giá lạm phát, tức là cứ in tiền ra để trả cho thợ đào, sang một mô hình định giá dựa hoàn toàn vào tiện ích thực tế. Tôi hiểu, kiểu nó giống hệt như một cái mỏ vàng đang cạn kiệt vậy. Đúng, giống mỏ vàng. Người ta không định giá cái khu vực đó bằng số lượng vàng đào được mỗi ngày nữa, mà người ta định giá dựa trên những cái con đường, nhà máy, rồi cơ sở hạ tầng cực kỳ xịn sò đã được xây dựng kiên cố xung quanh cái mỏ đó, đúng không? Một sự tương đồng rất chuẩn xác. Sự khan hiếm là điều kiện cần, nhưng cơ sở hạ tầng bảo mật mới là cốt lõi. Hiện tại, mạng lưới này đang được bảo vệ bởi thuật toán Autolycos. Cái thuật toán kháng máy đào chuyên dụng ASIC đúng không? Dạ vâng. Nhờ nó mà tỷ lệ băm, hay còn gọi là hash rate của mạng lưới, chạm mức khổng lồ là gần 690.000. Vốn hóa chỉ 24 triệu đô mà sức mạnh điện toán lại ngang ngửa mấy mạng lưới khổng lồ. Đó là nhờ hàng triệu card đồ họa GPU phân tán trên toàn cầu đấy. Và trên cái nền tảng bảo mật đó, họ tung ra bản nâng cấp Sigma 6.0. Nó đưa vào các số nguyên 256 bit và toán tử bitwise.
Nghe hơi nhức đầu nha. Cái toán tử Bitwise này nó làm gì? Thì cứ hiểu đơn giản là nó biến Ergo thành một cỗ máy tính toán tài chính siêu nhẹ, can thiệp thẳng vào các bit là số 0 và 1 luôn, cực kỳ nhanh. Kiểu không cần qua các bước phiên dịch cồng kềnh của ngôn ngữ lập trình thông thường nữa. Vì như anh nói lúc nãy, hạ tầng xịn thì phải có người dùng. Nhưng mà khách hàng tương lai của Ergo không phải là con người. Vâng, đây chính là cái điểm tôi thấy điên rồ nhất khi đọc báo cáo State of Ergo 2026. Họ nói Ergo đang xây dựng lớp thanh toán cho các AI agents, tức là các đại lý trí tuệ nhân tạo tự trị. Đúng vậy. Hãy nghĩ thử xem, AI thì làm gì có thẻ tín dụng? Nó đâu có căn cước công dân hay hộ chiếu để mà mở tài khoản Stripe hay PayPal. Đúng rồi, AI thì không thể ra ngân hàng KYC được. Vậy chúng nó giao dịch kiểu gì? Chúng cần một môi trường thanh toán thuần túy bằng toán học. Và điều này đã thực sự diễn ra rồi. Có một dự án tên là Sage. À, cái con AI trên trang egoblockchain.org phải không? Dạ. Con AI này đã tự động phát hành hóa đơn qua tiêu chuẩn Accurate Protocol. Nó đòi thanh toán 0,001 ERG trên mạng testnet. Đòi tiền xong rồi mới làm việc. Đúng thế. Nó nhận được thanh toán thực tế rồi thì nó mới chịu trả lời câu hỏi phức tạp của người dùng. Tự làm việc, tự xuất hóa đơn, tự thu tiền luôn. Thật sự là ảo. Nhưng mà tôi có một thắc mắc. Cực kỳ thắc mắc luôn. Tại sao bọn AI này lại ghét Ethereum mà lại chọn Ergo? Ethereum rõ ràng là to hơn, nhiều thanh khoản hơn rất nhiều mà. Thực ra câu trả lời nằm ở kiến trúc lõi. Ethereum dùng mô hình tài khoản, tiếng Anh là account model. Cái mô hình này nó mang tính bất định. Bất định nghĩa là sao? Kiểu không đoán trước được kết quả à? Chính xác. Khi một giao dịch được gửi đi, phí gas có thể đột ngột biến động do mạng lưới nghẽn, hoặc giao dịch có thể bị lỗi ngay giữa chừng. À, tôi thấy nó giống như việc ép một hệ thống AI tự trị đi ăn ở một nhà hàng mà thực đơn hoàn toàn không có giá. Ồ, một ví dụ rất hay. Ai được lập trình bằng logic chặt chẽ thì nó không thể chấp nhận cái sự hên xui đó được. Chuẩn luôn. Rất rủi ro. Trái ngược lại thì Ergo dùng mô hình EUTXO. Extended Unspent Transaction Output. Vâng, cái mô hình này mang tính tất định tuyệt đối, deterministic, nghĩa là AI biết chính xác 100% chi phí và kết quả ngay trên máy tính cục bộ của nó, trước khi nó gửi cái lệnh đó lên mạng lưới. À, tức là nó giống như việc mình nhét tiền vào một cái phong bì dán kín, bên ngoài viết sẵn các điều kiện toán học. Cái AI nó có thể tự kiểm tra cái phong bì đó trên máy của nó, hoàn toàn an toàn, rồi mới gửi đi. Dạ đúng. Ngôn ngữ tài chính duy nhất mà máy móc có thể tin tưởng tuyệt đối. Nó tính toán trước được mọi rủi ro, với chi phí siêu rẻ. Nhưng mà một mạng lưới AI hoàn hảo, độc lập, thì cũng sẽ chết khô nếu thiếu thanh khoản thực tế, đúng không? chính xác, đó là lúc chúng ta phải nhắc đến những mảnh ghép cuối cùng. Làm sao kéo tiền từ thế giới bên ngoài vào, và quan trọng hơn là rút ra thế giới thực. Kéo tiền vào thì trong tài liệu có nhắc đến hệ thống Rosen Bridge. Nó đang tích hợp Bitcoin Rules để hút hàng nghìn tỷ đô la giá trị từ Bitcoin sang làm vốn cho AI. Nhưng mà tôi thấy cứ nhắc đến cầu nối Bridge trong crypto là thấy mùi thảm họa. Vâng, những vụ hack cầu nối Ronin hay Wormhole mất hàng trăm triệu đô la thì ai cũng nhớ. Đúng. Vậy Rosen Bridge có gì khác để tránh bị hack? Điểm đặc biệt của nó là kiến trúc hai lớp hoàn toàn độc lập. Watcher và Guard. Watcher là người giám sát, còn Guard là người gác cổng à? Hãy hình dung Watcher như hàng ngàn cái camera an ninh phân tán khắp toàn cầu. Chúng chỉ có quyền nhìn và báo cáo lên mạng lưới. Chúng không giữ chìa khóa mở két. Vậy ai giữ chìa khóa? Guard à? Dạ, nhưng Guard cũng không thể tự tiện mở két lấy tiền. Chúng chỉ thực thi lệnh khi có đủ bằng chứng mã hóa từ một số lượng lớn các Watcher đồng thuận báo về. Chà, nghĩa là hacker không thể chỉ tấn công một vài máy chủ chữa chìa khóa mà phải thao túng hàng ngàn cái camera Watcher cùng một lúc. Rất khó. Nhưng mà đó mới là kéo tiền vào. Cái tôi tò mò nhất và cũng là cái bài toán khó nhằn nhất của thị trường crypto là đổi ra tiền mặt. Vâng, bài toán muôn thuở. Giá tiền mặt, tôi có đọc cái tài liệu Dark Paper trên Reddit và thực sự là nổi da gà. Họ đề xuất một giải pháp hoán đổi P2P từ crypto sang thẳng tiền mặt. Không cần bất kỳ sàn giao dịch trung gian nào luôn. Đúng. Nó sử dụng hợp đồng thông minh và đồng stablecoin kiểu như USD hay là SIG-USD để làm tài sản ký quỹ. Cơ chế là một người giao hàng, shipper ấy, mang tiền mặt đến tận tay người nhận. Dạ. Người nhận đếm tiền xong, ký xác nhận bằng mã hóa trên điện thoại, thì hệ thống tự động nhả cái quỹ stablecoin đó cho bên kia. Không cần phải tin tưởng dịch vụ đổi tiền, không sợ bị scam lừa đảo. Một giải pháp cực kỳ thanh lịch để giải quyết vấn đề niềm tin. Mọi thứ được định đoạt bằng toán học. Nhưng mà ngay chỗ này tôi phải phản biện một chút.
Toán học thì hoàn hảo, giao thức mã hóa vô cảm và không biết nói dối. Nhưng còn người thì có. Chắc chắn rồi. Lỡ cái ông giao hàng mang tiền đến, nhưng ông không đưa tiền, mà ông rút dao kề vào cổ ép tôi ký xác nhận mã hóa trên điện thoại thì sao? Ồ, Blockchain đâu thể thò tay ra khỏi màn hình để ngăn chặn bạo lực vật lý ngoài đường phố được. Tính từ bên thứ ba trên sổ sách. Nhưng rủi ro vật lý thì vẫn sờ sờ ra đấy. Dạ vâng, rủi ro vật lý cá nhân thì vẫn tồn tại. Có thể giảm thiểu bằng các hợp đồng khóa thời gian đa tầng, time locks ấy, hoặc là yêu cầu xác nhận đa chữ ký từ người thân. Nhưng mà rõ ràng, đây là ranh giới cực kỳ phức tạp khi thế giới số đâm sầm vào thế giới vật lý. Kiểu công nghệ có xịn đến mấy thì cũng có giới hạn cứng khi đụng chạm tới thế giới thực. Đúng, nhưng mà hãy nhìn vào bức tranh vĩ mô. Thị trường giao dịch tiền mặt chợ đen và kiều hối toàn cầu là khổng lồ. Chỉ cần cái giải pháp này nó chiếm được 1% thị phần thôi, thì hàng tỷ đô la sẽ bị khóa chặt vào mạng lưới Ego làm tài sản đảm bảo. Vậy là tạo ra một lực cầu khổng lồ đúng vào lúc nguồn cung chạm đáy. Chính xác. Wow! Nếu sâu chuỗi tất cả lại, thì bức tranh lớn ở năm 2026 này thực sự quá rõ ràng. Sự hội tụ của 3 trụ cột cốt lõi. Một là nguồn cung khan hiếm chạm đáy kết hợp bảo mật phi tập trung cao từ Autolycos. Hai là một giao thức tất định hoàn hảo EUTXO cùng với Accord Protocol để phục vụ cho các AI tự trị như Sage. Và 3 là hành lang kết nối thanh khoản thực tế, kéo tiền vào qua Rosen Bridge và xuất tiền mặt ra qua Dark Paper. Sự hội tụ này giải đáp hoàn toàn cái nghịch lý ban đầu mà chúng ta đặt ra. Việc đám đông trên MXC 100% bi quan dựa trên những cái biến động giá ngắn hạn thực sự là một điều quá dễ hiểu. Họ chỉ nhìn thấy cái nhà hàng ế khách. Đúng, nhưng chính cái sự bi quan đó lại vô tình tạo ra một màn sương mù hoàn hảo. Nó che giấu sự chuyển giao của một hạ tầng tài chính đang chuẩn bị cho cả một thập kỷ tiếp theo, một kỷ nguyên không dành cho con người giao dịch lướt sóng. Mà dành cho nền kinh tế của máy móc. Xuyên suốt cái cuộc đào sâu này, chúng ta đã nói rất nhiều về việc AI tự thanh toán bằng toán học, rồi các hợp đồng thông minh giao nhận tiền mặt tự động ngoài đời thực. Nhưng mà, trước khi kết thúc chương trình, tôi muốn mọi người thử tưởng tượng một cái viễn cảnh thế này. Dạ. Điều gì sẽ xảy ra vào cái ngày mà một đoạn mã AI hoàn toàn vô hình tự kiếm được tiền trên chuỗi, sau đó nó tự mình kích hoạt hợp đồng Dark Paper để thuê một con người bằng xương bằng thịt ngoài đời làm tài xế vận chuyển một gói hàng cho nó. Ồ. Mà không hề có bất kỳ một quản lý con người nào đứng ở giữa giật dây cả. Máy móc tự bỏ tiền ra thuê con người làm việc tay chân. Khi cái ranh giới sinh học và kỹ thuật số biến mất hoàn toàn trong nền kinh tế đó, thì ai mới thực sự là ông chủ? Một câu hỏi thực sự khiến chúng ta phải nổi da gà và suy ngẫm lại vị thế của chính mình. Vâng, một câu hỏi khép lại cũng là để mở ra những góc nhìn mới. Hãy tự chiêm nghiệm nó nhé. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng cuộc đào sâu hôm nay. Hẹn gặp lại trong những cuộc thảo luận tiếp theo.